xuân đang về, trường tiểu học và trung học cơ sở Tây Hà Nội hân hoan chào đón quý vị đã đến tham dự hội chợ xuân WHS 2026 với chủ đề Xuân sum vầy, xuân yêu thương. Trong không khí rộn ràng của những ngày giáp Tết, khi hoa mai hoa đào bắt đầu khoe sắc, hôm nay trường tiểu học và trung học cơ sở Tây Hà Nội hân hoan tổ chức hội chợ xuân với chủ đề Xuân yêu thương Tết sum vầy. Lời đầu tiên, cho phép tôi thay mặt lãnh đạo nhà trường xin gửi lời chào trân trọng và lời chúc sức khỏe, chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất đến toàn thể quý vị đại biểu, quý thầy cô, quý phụ huynh và toàn thể các con học sinh